Rồi, chào các bác. Như ở clip trước thì em có làm một cái event để tặng một cái ná, một cái event trên kênh YouTube của em để tặng một cái ná này cho các bác. Thì sau 2 ngày, sau 2 ngày sau 2 ngày chơi thì đã tìm được người trúng giải. Như các bác đã biết thì ở cái event lần trước là em làm event tặng cái ná này cho bác nào có cái dự đoán đúng hoặc gần đúng mà bé hơn so với cái ba số cuối cùng của giải đặc biệt xổ số miền Bắc ngày 2 tháng 10. Thì chiều hôm qua nó đã có kết quả, và kết quả ngày hôm qua đó là 881. Thì thể lệ trúng thưởng sẽ là bác nào mà có dự đoán 881 hoặc thấp hơn so với số 881, ví dụ 880, 879, nói chung là cứ thấp hơn 881 nhưng càng gần nó càng tốt, thì bác nào gần nhất thì bác đấy sẽ được nhận giải. Trước nay nếu mà bác nào đã tham gia event của em thì cũng đã biết cái thể lệ này rồi. Đây nha các bác, đây là cái event lần trước em đã tạo cho các em chơi ngày 30 tháng 9 năm 2019. Thì đúng ra là tối hôm qua em công bố rồi, mà tối hôm qua em có việc bận quá, chưa có công bố được cái giải thưởng. Đấy, cái event này nè, tặng cây ná mèo nè. Đó. Lần trước là em đã đăng cái video này lên rồi, bác nào clip này thì bác nào có xem thì xem qua. Thì bây giờ em sẽ kiểm tra qua một lần. Nếu bác nào trúng thưởng thì tự vui lòng chủ động liên hệ lại với em ha. Thì link Facebook của em sẽ gắn vào ở phần mô tả này, phần mô tả của cái video em đăng lên tiếp theo này. Các bác chú ý hoặc là liên hệ với em qua số điện thoại để em xác minh lại là đúng cái tài khoản của các bác không ha. Thì bây giờ cái kết quả của nó là 881. Thì bây giờ mình sẽ tìm trong này. Hôm qua em mới nhìn sơ qua thì thấy có bác này là đến vô tình là có 855, là thấy cũng gần gần rồi nè. 189 loại 101 chật 456 chật 73 chật. Câu nhận anh Tùng bắn nhanh. Thì kéo thả hên xui thôi bác ơi. Hàng 3 hàng 5 là chật hết rồi này, 25 chật hết, 127 423 113 963 thì cũng gần nhưng mà lại lớn hơn, nhưng mà nó chật tầm mấy chục con số. 752 cũng vẫn không bằng cái bác kia 855. Hiện tại là 855 đang là gần nhất nha. 832, nếu có 855 thì 832 được. 811 Nghĩa Đình Phan đã chỉnh sửa. Mấy cái mà đã chỉnh sửa này là mình rất là không thích nha các bác, chỉ là cái event chơi cho vui thôi ha. Thì đã chỉnh hay không là mình biết liền à, coi là mình biết ngay à, cho nên là các bác đừng có chỉnh sửa hay gì để mà lấy. Nhưng mà 811 thì nó cũng đâu có gần 881 đâu, tại vì hôm qua mình cái lúc vừa sổ xong là em đã coi qua thì thấy bác này nó đến vô tình là có cái bình luận mà gần nhất đó. Thì nếu mà bác đến vô tình ha, em không biết bác là ai, tại vì cái này em chơi trên kênh YouTube của em. Thì đó, nếu như bác đến vô tình, đây là người thắng cuộc nha. Em sẽ comment vào đây người thắng cuộc
liên hệ làm về các clip hướng dẫn bắn hoặc là lại kỹ thuật chia sẻ với em về Samsung HTC này. Thì em để ừm, nhận giải. cũng không phải là em không bắn, nhưng mà không bắn chim là như vậy. Thì Ok nha các sau bác. thời gian Bác đến lâu vô rồi tình này nè, thì nếu bác có coi được cái cái clip kỹ của thuật em của thì em nó đây nè, được bóc. thì bác có vui lòng liên hệ lại với em sẽ để link Facebook vào dưới phần mô tả trong cái video này, để cho các bác liên hệ lại. Hôm nay là ngày thứ năm, thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật, thứ hai tuần sau bác không liên hệ lại với em thì em sẽ hủy bỏ cái event này. Em sẽ hủy bỏ cái event này để làm một cái event mới cho anh em chơi, tại vì trước giờ em vẫn làm như thế rồi. Như vậy là mình đã biết người trúng giải rồi ha các bác ha. Cái này đây, mấy bác trúng giải thì vui lòng liên hệ lại cho em. Em sẽ xác nhận và em sẽ trao giải lại. Các bác có ai có Facebook á, thì kết bạn lại với em nha, tại vì Facebook kia của em, cái Facebook cũ á, là nó bị khóa rồi, nên em tạo cái Facebook này. Bác nào có ấy thì kết bạn lại với em sẽ để cái link Facebook này vào dưới phần mô tả của cái video ha. Thì bác nào muốn kết bạn với em thì có thể kết bạn thông qua Facebook, và ai quan tâm thì có thể kết bạn Facebook với em. Và nữa là nếu mà bác nào có lòng thì nhấn like video và cho em một subscribe để kiếm vài đồng nuôi con mèo, nuôi con. Thực sự mà nói với các bác thì YouTube nó gọi là kiếm tiền, chứ kênh của em bây giờ thiệt là nếu mà tính tiền ra thì một tháng chắc không đủ tiền ăn cho con mèo này, thật sự luôn, chứ không phải là tiền ăn cho em mà tiền ăn cho con mèo này. Nên là thì cũng rất là mong được các bác ủng hộ để có những để có động lực ra tiếp những video tiếp theo, có động lực làm những event tiếp theo cho anh em chơi. Chứ thực ra mà một cái event, nói thẳng với các bác, em bỏ ra cây ná 300.000 em làm event cho các bác chơi được thì nó không trả là gì cả. Nên là đó, nếu mà các bác có lòng thì subscribe kênh cho em giúp em, giống như ủng hộ tinh thần. Còn tiền bạc thì nó cũng không đáng là mấy đâu. Vậy nha các bác. Rồi cuối chúc các bác nhiều sức khỏe, luôn giữ được đam mê, theo dõi kênh của em, chắc chắn sau này sẽ có những event như vậy. Nãy em còn vài cây nữa, cho nên là kiểu gì cũng còn sẽ có một hai cái event tiếp theo nên là các bác cứ theo dõi kênh đi. Sẽ có event cho các bác chơi, và biết đâu một ngày đẹp trời mình chỉ đón mấy con số tự nhiên mình được cái ná mấy trăm ngàn sao. Ok, cảm ơn các bác.